Buổi livestream của Triệu Lệ Dĩnh gây sốt trên mạng xã hội, tâm sự của cô ấy về cuộc sống sau ly hôn. Triệu Lệ Dĩnh đang rất sung sức sau khi ly hôn. Nhiều cư dân mạng có lẽ đã nhận thấy rằng sau khi kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh dường như có thêm vẻ mệt mỏi của người mẹ và những thử thách trong cuộc sống, và cô ấy dường như không còn rạng rỡ như trước khi xuất hiện trước công chúng. Gần đây, thông báo chính thức về việc ly hôn với Phùng Thiệu Phong đã chiếm lĩnh các trang báo, và gần một tháng đã trôi qua, với rất nhiều sự chú ý tập trung vào cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh sau ly hôn. Tuy nhiên, xét từ những lần xuất hiện gần đây của cô trên các chương trình khác nhau, cô ấy dường như đã lấy lại được vẻ quyến rũ trước đây. Hãy cùng điểm qua một số thay đổi mà Triệu Lệ Dĩnh đã trải qua kể từ khi ly hôn. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh chính thức tuyên bố ly hôn, cô từng được bắt gặp lái xe đến nhà Phùng Thiệu Phong để chuyển đồ. Hôm đó cô trông khá thoải mái. Ngược lại, trong thời gian hôn nhân, chúng ta thường thấy Triệu Lệ Dĩnh trông rất mệt mỏi khi tham dự các sự kiện, cho thấy cô ấy rất kiệt sức. Sau khi ly hôn, dường như cô ấy ít bị ràng buộc hơn, đó là lý do tại sao cô ấy có vóc dáng tốt hơn. Thứ hai, sự nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh tăng lên sau khi ly hôn. Thực tế, không ai lạc quan về cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Lý do là Triệu Lệ Dĩnh là kiểu phụ nữ thực tế, hướng đến sự nghiệp và chăm chỉ, trong khi Phùng Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình rất giàu có và là con nhà giàu đời thứ hai. Ngay cả khi không chăm chỉ, anh ta cũng đã giàu có rồi. Hơn nữa, anh ta còn nổi tiếng là một tay chơi trong giới giải trí. Người hâm mộ cảm thấy bất an nếu Triệu Lệ Dĩnh kết hôn với anh ta. Giờ đây, khi cả hai đã ly hôn, độ nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh lại tăng lên. Thứ ba, Triệu Lệ Dĩnh trở nên bận rộn hơn rất nhiều kể từ khi ly hôn. Theo các báo cáo truyền thông, cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh sau khi ly hôn rất viên mãn, liên tục tham gia các hoạt động thương mại, và dường như cô ấy còn bận rộn hơn. Vì vậy, ấy không có lý do gì để quan tâm đến những lời bàn tán của cư dân mạng về mình. Xét từ tình trạng của Triệu Lệ Dĩnh sau khi ly hôn, dường như cô ấy đã trở nên tốt hơn. Nhiều người hâm mộ vui mừng cho cô ấy vì chuyện ly hôn. Kể từ khi tuyên bố ly hôn, cô ấy không phản hồi bất cứ điều gì liên quan đến việc này mà tập trung hoàn toàn vào công việc. Điều này cho thấy việc ly hôn với Phùng Thiệu Phong không ảnh hưởng đến công việc và cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh. Ngược lại, nó đã làm tăng đáng kể giá trị thương mại của cô ấy. Triệu Lệ Dĩnh dường như đã trở lại trạng thái trước khi kết hôn. Bạn nghĩ gì về vụ ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong? Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không hoàn toàn cắt đứt liên lạc. Họ duy trì mối quan hệ tôn trọng thông qua con cái, công việc chung và các mối quan hệ xã hội. Họ trò chuyện và cười đùa tại nơi làm việc và thể hiện sự thấu hiểu tự nhiên khi chăm sóc con cái ở nhà. Họ thậm chí vẫn giữ ảnh đại diện cặp đôi. Câu chuyện Minh Lan, mối quan hệ kết nối cao này không phải của kẻ thù cũng không phải của người yêu, có thể đang định nghĩa lại ranh giới có thể có của các cặp vợ chồng đã ly hôn. Ly hôn không có nghĩa là không bao giờ gặp lại nhau. Khi tên của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại xuất hiện cùng nhau, khi những bức ảnh đại diện trên truyện tranh, câu chuyện Minh Lan vẫn được giữ nguyên, và khi con cái của họ trở thành một mối liên kết vượt xa tình bạn thông thường, ai cũng muốn hỏi, đây là sự tôn trọng hay là một mối quan hệ chưa hoàn thiện? Một bên được đồn đoán là đang cân nhắc việc hàn gắn, trong khi bên kia lý trí tuyên bố họ chỉ muốn giữ mối quan hệ bạn bè. Tin đồn về việc tái hợp tác tại nơi làm việc xuất hiện, nhưng những tương tác riêng tư của họ lại tự nhiên và không hề gượng gạo. Chúng tôi đã lần theo tất cả các manh mối từ những tin đồn liên quan đến công việc, những tương tác riêng tư với con cái của họ, đến các bài đăng trên mạng xã hội, cố gắng hé lộ mối quan hệ hậu ly hôn gắn kết chặt chẽ này, không phải kẻ thù cũng không phải người yêu, nhưng lại đan xen bởi con cái, công việc chung và những cảm xúc phức tạp. Câu chuyện của họ có thể đang định nghĩa lại ranh giới có thể có của các cặp vợ chồng ly hôn trong mắt công chúng. Người dẫn chương trình, chủ đề của tập này là về tình hình hậu ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Bạn có nhận thấy rằng mặc dù họ đã chính thức tuyên bố chia tay, nhưng dường như vẫn có một số tín hiệu nào đó phát ra từ họ không? Khách mời: vâng, tôi cũng có cảm giác đó. Bạn vừa nhắc đến tín hiệu và tôi lập tức nghĩ đến một loạt tin đồn gần đây. Nhưng trước hết, hãy làm rõ, không có điều nào trong số này là do chính những người liên quan nói ra, tất cả đều là những điều mà giới truyền thông đã chụp ảnh, cư dân mạng đã thấy hoặc tìm thấy trên mạng xã hội. Những gì chúng ta đang thảo luận hôm nay thực chất là việc khám phá các khả năng dựa trên thông tin công khai này, chứ không phải là đưa ra kết luận. Người dẫn chương trình: vâng, tôi hiểu ý bạn, chúng ta không ở đây để bàn tán và phán xét mà để xem một cặp đôi nổi tiếng đã ly hôn có thể đi theo con đường nào. Sau khi ly hôn, cả hai dường như ngay lập tức dồn hết tâm sức vào công việc, nhưng công chúng và giới truyền thông vẫn liên tục thu thập được nhiều tín hiệu khác nhau. Chúng ta nên diễn giải những tín hiệu này như thế nào? Khách mời: thực ra, câu hỏi của bạn nhắc tôi nhớ đến một câu hỏi rất cơ bản: họ đến với nhau như thế nào và tại sao họ lại chia tay? Hãy làm rõ điều này trước để chúng ta có thể hiểu rõ hơn. Người dẫn chương trình: hãy bắt đầu từ đầu. Họ gặp nhau khi quay phim Câu chuyện Minh Lan, đúng không?
Bộ phim đó cực kỳ nổi tiếng vào thời điểm đó, nó được chiếu ở khắp mọi nơi và lời bài hát được phát đi phát lại, cảm giác như nếu bạn không xem nó, bạn sẽ ngại ngùng khi nói về nó. Khách mời, chính xác, để so sánh, nó giống như xem một bộ phim ngắn ăn khách bây giờ mức độ nổi tiếng là trên toàn quốc. Họ đóng vai một cặp đôi trên màn ảnh và thực sự đến với nhau ngoài đời, kết hôn vào năm 2018 khá nhanh chóng. Bạn nói, có phải vì họ quá ngọt ngào trên màn ảnh nên tình cảm ngoài đời thực đã tự nhiên nảy nở không? Người dẫn chương trình, nghe có vẻ như tình yêu nảy nở trên phim trường, nhưng đó chính là vấn đề. Sự lãng mạn trên màn ảnh được viết trong kịch bản, nhưng thực tế cuộc sống hàng ngày không có kịch bản dành cho bạn. Vì vậy, nguyên nhân trực tiếp dẫn đến sự chia tay của họ có thể tương tự như nhiều cặp đôi trong ngành giải trí, khó khăn trong việc cân bằng sự nghiệp và thời gian dành cho gia đình. Khách mời, đúng vậy, và họ không phải là những nghệ sĩ bình thường, cả hai đều là những ngôi sao đang lên với lịch trình dày đặc. Hãy tưởng tượng, một người quay phim ở Hành Điền, người kia ở Bắc Kinh tham dự một cuộc họp, ai sẽ chăm sóc con cái, ai sẽ chăm lo cho gia đình, hoặc là anh, chị từ chức, hoặc là tôi từ chức. Nhưng cả hai đều đang trên đà thăng tiến, ai sẵn lòng từ chức, cuối cùng, có lẽ vì cả hai đều không từ chức nên cuộc hôn nhân kết thúc. Người dẫn chương trình, nói thẳng ra, cả hai đều quá tham vọng. Sự nghiệp và gia đình của họ giống như hai quả cân trên một cái cân, nếu một cái không thể đặt xuống, cái kia sẽ nghiêng. Vậy, sau khi ly thân, họ có thực sự cắt đứt hoàn toàn liên lạc và không bao giờ nói chuyện với nhau nữa không? Khách mời, đó là một câu hỏi hay, thành thật mà nói, mối quan hệ hiện tại của họ không hẳn là hoàn toàn xa cách, cũng không phải là một mối tình được hàn gắn, nó ở đâu đó giữa hai thái cực đó. Tôi sẽ cố gắng phân tích nó thành 3 khía cạnh. Thứ nhất, liệu có khả năng công việc của họ trùng lặp không? Thứ hai, liệu có dấu vết nào của sự tương tác trong cuộc sống riêng tư của họ không? Thứ ba, liệu họ vẫn còn điều gì đó dành cho mối quan hệ trước đây của họ không? Người dẫn chương trình, anh, chị vừa nhắc đến điều gì đó còn sót lại, và tôi lập tức chú ý. Hãy cùng theo dõi những khía cạnh này và ghép nối các manh mối từ năm ngoái để xem chúng ta có thể tạo nên bức tranh như thế nào. Đầu tiên, về công việc, liệu có thực sự có khả năng họ hợp tác trở lại không? Khách mời, có tin đồn, và khá nhiều. Vào ngày 19 tháng 4 năm ngoái, truyền thông Đài Loan đưa tin rằng họ có thể nối lại mối quan hệ cũ trong một dự án phim hoặc truyền hình. Lưu ý rằng cụm từ này được truyền thông sử dụng, không phải tin tức chính thức, nhưng người hâm mộ đã vô cùng phấn khích khi nghe thấy, tràn ngập mạng xã hội với nhiều biểu hiện mong đợi khác nhau. Người dẫn chương trình, khoan đã, ý bạn là tin tức này nghe có vẻ hợp lý, nhưng thực tế không có bằng chứng cụ thể nào. Để tôi xác nhận, cho đến nay, chưa có đội ngũ sản xuất hay công ty nào chính thức thông báo về sự hợp tác của họ, đúng không? Khách mời, vâng, tôi hiểu ý bạn, đây là một tin đồn chưa được xác minh, vì vậy chúng ta phải xem xét nó một cách thận trọng. Nhưng điều thú vị là, một tin đồn khác đã xuất hiện, người ta nói rằng một bộ phim muốn mời Phùng Thiệu Phong và Lý Binh Binh tham gia, nhưng Lý Binh Binh cảm thấy không phù hợp và đề xuất bạn diễn của mình là Triệu Lệ Dĩnh. Người dẫn chương trình, ồ, Lý Băng Băng đóng vai trò người trung gian, à, thật là trùng hợp, vậy chuyện gì xảy ra tiếp theo? Họ có gặp nhau không? Khách mời, có tin đồn rằng Lý Băng Băng thực sự đã đưa Triệu Lệ Dĩnh đến gặp đoàn làm phim và Phùng Thiệu Phong cũng có mặt. Điểm mấu chốt là, được biết, hai người rất tự nhiên khi gặp nhau, không hề có sự gượng gạo hay né tránh, mà chỉ trò chuyện và cười đùa. Bạn nghĩ họ có cư xử như vậy nếu có hiềm khích gì không? Người dẫn chương trình, nhưng bạn biết đấy, trong ngành giải trí, giữ gìn hình tượng tốt là một kỹ năng cơ bản, có thể họ chỉ có đạo đức nghề nghiệp cao, điều đó không nhất thiết có nghĩa là họ có tình cảm với nhau. Nhưng hãy tạm gác lại những khả năng liên quan đến công việc và xem liệu có thêm manh mối nào khác trong đời tư hay không. Khách mời, vâng, và khá cụ thể, tháng 12 năm ngoái, truyền thông đã chụp ảnh Triệu Lệ Dĩnh trở về Thượng Hải để chăm sóc con, chơi đùa với con trai Tương Hương, và sau đó họ thậm chí còn cùng nhau về nhà Phùng Thiệu Phong. Hãy nghĩ xem, nếu mối quan hệ của họ trở nên tồi tệ, liệu cô ấy có cần phải rời đi không? Đứa trẻ là sợi dây gắn kết, nhưng cũng là một phép thử về ranh giới. Người dẫn chương trình, đúng vậy, đứa trẻ chủ yếu được bố mẹ của Phùng Thiệu Phong chăm sóc và Triệu Lệ Dĩnh luôn vội vã trở về mỗi khi có thời gian rảnh, cho thấy cô ấy chưa cắt đứt liên lạc với họ. Vậy câu hỏi đặt ra là, liệu sự tương tác này chỉ đơn thuần vì lợi ích của đứa trẻ? Liệu nó có vượt quá phạm vi trách nhiệm của cha mẹ không? Khách mời, câu hỏi hay, để tôi nói theo cách khác, nếu chỉ là vấn đề trách nhiệm, thì có thể sử dụng kiểu giao nhận việc chăm sóc trẻ em anh đưa đến, tôi đón về tránh tiếp xúc trực tiếp là cách dễ nhất. Nhưng cô ấy không chỉ gặp gỡ họ, mà còn ăn cùng nhau và về nhà cùng nhau, cho thấy ít nhất về mặt bề ngoài, mối quan hệ của họ là thân thiện. Hơn nữa, tháng 5 năm ngoái, họ thậm chí còn cùng nhau gửi giỏ hoa đến buổi khai trương kinh doanh của một người bạn. Người dẫn chương trình, vâng, tôi đã thấy bức ảnh đó, giỏ hoa có cả tên của hai người. Đây không phải là lén lút, đó là sự xuất hiện công khai. Và hãy nhìn vào phần bình luận,
Nhiều người nói rằng điều này đã làm sáng tỏ những tin đồn trước đây về mâu thuẫn mẹ chồng và con dâu. Rốt cuộc, nếu họ thực sự chia tay, ai còn tặng quà chung nữa? Khách mời, vậy thì, ít nhất về mặt xã giao, họ vẫn giữ được một sự lịch sự nhất định. Nhưng điều thú vị hơn nữa là những hành động nhỏ của họ trên mạng xã hội. Một số người hâm mộ phát hiện ra rằng họ sử dụng ảnh đại diện giống nhau trên cùng một nền tảng, thậm chí là phiên bản truyện tranh của các nhân vật trong Mộng Lan. Có thể nói đó là một kiểu kỷ niệm, không? Người dẫn chương trình, bạn vừa nhắc đến kỷ niệm và một câu hỏi nảy ra trong đầu tôi, họ đã thay đổi ảnh đại diện chưa? Nếu có lẽ họ đã bước tiếp, nếu không, thì đó là sự lưu giữ có chủ ý. Và Phùng Thiệu Phong vẫn chưa xóa những bài đăng từ nhiều năm trước nơi anh ấy tỏ tình với Triệu Lệ Dĩnh, đúng không? Khách mời, đúng vậy, anh ấy vẫn giữ chúng, điều đó thật thú vị, bạn biết đấy, sau khi chia tay, hầu hết mọi người đều muốn xóa bỏ mọi dấu vết, phải không? Nhưng anh ấy không xóa chúng, thay vào đó, anh ấy giữ lại. Điều đó có nghĩa là anh ấy vẫn coi mối quan hệ đó đáng để nhớ đến, phải không? Người dẫn chương trình, nhưng đừng quên, một số người chỉ quá lười để thay đổi ảnh đại diện hoặc họ cảm thấy, tôi không phủ nhận những gì mình đã làm trong quá khứ. Điều này không nhất thiết có nghĩa là họ muốn quay lại, nó có thể chỉ có nghĩa là họ thành thật về quá khứ. Giống như người bình thường không nhất thiết phải xóa tất cả ảnh cũ trong album của họ sau khi chia tay, được không? Khách mời, vâng, tôi hiểu ý bạn, bạn đang cố gắng nói rằng những hành vi này có thể bị hiểu sai. Giống như cư dân mạng nhìn thấy cả sa mạc trong một hạt cát. Nhưng mặt khác, chính Triệu Lệ Dĩnh đã làm một điều, cô ấy tiết lộ rằng cô ấy đã xem chương trình truyền hình thực tế về ly hôn, tạm biệt người yêu. Người dẫn chương trình, đúng vậy, tôi đã xem chương trình đó. Nó nói về các cặp vợ chồng đã ly hôn nhìn lại những vấn đề trong mối quan hệ của họ. Đối với một người đang trong cuộc mà xem nó, chẳng phải nó giống như nhìn vào gương, sao? Cư dân mạng cho rằng cô ấy có thể đang nhìn lại cuộc hôn nhân trước đây của mình. Khách mời, nhưng điểm mấu chốt là cô ấy không nói rõ mình xem chương trình đó vì ai. Có lẽ chính bản thân chương trình đã thu hút cô ấy. Hơn nữa, có tin đồn rằng Phùng Thiệu Phong đang có ý định tái hôn, nhưng Triệu Lệ Dĩnh lại lý trí hơn, nói rõ rằng cô ấy hy vọng vẫn giữ được tình bạn. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là thái độ của họ không nhất quán. Người dẫn chương trình, điều đó thật mâu thuẫn. Một mặt, Phùng Thiệu Phong thì không thể nào quên, mặt khác Triệu Lệ Dĩnh lại lý trí từ chối. Vậy, sự tương tác hiện tại của họ dựa trên tình cảm hay phép tắc? Liệu tất cả những điều này có thể được giải thích là vì lợi ích của con cái, không? Khách mời, hoàn toàn có thể. Lập luận vì lợi ích của con cái của bạn là một khuôn khổ giải thích rất mạnh mẽ. Việc đưa đón con cái, tham nhà nhau và cùng tham dự các sự kiện đều có thể được coi là những tương tác cần thiết, nhưng vấn đề là việc giữ nguyên ảnh đại diện, không xóa bài đăng trên mạng xã hội và cư xử tự nhiên, cởi mở khi gặp mặt riêng tư. Những hành động này vượt ra ngoài phạm vi cần thiết. Người dẫn chương trình, tôi hiểu ý anh, chị. Cũng giống như những người bình thường, việc chúng ta có thể duy trì tình bạn sau khi chia tay hay không phụ thuộc vào việc có bất kỳ hành động ngoài lề nào hay không. Nếu có, thì đó không còn đơn thuần là tình bạn nữa. Vậy nên, với rất nhiều thông tin rời rạc, một số liên quan đến công việc, một số liên quan đến chuyện riêng tư, và một số thậm chí là sự níu kéo quá khứ, chúng ta có thể đưa ra những nhận định phiến diện nào khi ghép chúng lại với nhau? Hay đây chỉ là những hành động trang trọng và thường nhật hơn sau khi ly hôn? Khách mời, quan điểm của tôi là chúng cho thấy khả năng tồn tại một mối quan hệ hậu ly hôn có tính kết nối cao. Kết nối cao, nghĩa là gì? Nó có nghĩa là mặc dù cuộc hôn nhân đã kết thúc, cuộc sống của họ vẫn giao thoa vì con cái, công việc chung và các mối quan hệ xã hội chồng chéo. Họ có thể tương tác một cách tự nhiên, duy trì các kết nối mang tính biểu tượng nhưng không vượt qua ranh giới. Người dẫn chương trình, để đưa ra một ví dụ tương tự, nó giống như hai dây điện. Mặc dù phích cắm đã được rút ra, nhưng các dây vẫn được kết nối và chúng vẫn có thể dẫn điện thỉnh thoảng, nhưng chúng sẽ không còn thắp sáng được đèn nữa, phải không? Khách mời, ví dụ của anh, chị khá chính xác. Hơn nữa, một người muốn tiến về phía trước, trong khi người kia lại nhìn về quá khứ. Tư duy không đối xứng này khiến mối quan hệ trở nên phức tạp hơn. Nhưng chính sự phức tạp này lại ngăn họ đi đến thái cực, họ chưa cắt đứt quan hệ cũng chưa vội vàng hòa giải. Người dẫn chương trình, vậy, sau vòng phân tích này, tình hình có vẻ phức tạp hơn, vừa có những mối liên kết không thể phá vỡ, vừa có những ranh giới rất lý trí. Chúng ta nên tóm tắt tình trạng hiện tại của họ như thế nào? Khách mời, tôi sẽ cố gắng sử dụng một vài từ khóa. Thứ nhất, một mối liên kết bền chặt được hình thành bởi các con. Thứ hai, cùng chia sẻ những công việc và kỷ niệm quan trọng với một số mối liên hệ mang tính biểu tượng được giữ lại. Thứ ba, duy trì sự tương tác tự nhiên trong công việc và các tình huống xã hội. Thứ tư, thái độ khác nhau đối với việc hòa giải, nhưng không ảnh hưởng đến tình bạn cơ bản. Người dẫn chương trình, nói một cách đơn giản, đây không phải là sự chia tay hay hòa giải trắng đen, mà là một trạng thái trung gian phức tạp hơn. Họ không phải kẻ thù, cũng không phải người yêu, mà giống như những người cộng tác với những kỷ niệm chung.
Khách mời, vâng, và trạng thái này cũng tốt cho các con. Hãy nghĩ mà xem, bố mẹ ly hôn nhưng vẫn có thể hiện diện trong cuộc sống của con cái mà không cãi vã hay im lặng với nhau, đây là hình mẫu mà nhiều gia đình mơ ước. Người dẫn chương trình, vâng, đối với người hâm mộ hoặc cư dân mạng bình thường, việc hiểu được tình trạng này có lẽ thú vị hơn là chỉ hỏi liệu họ có hòa giải hay không, và nó cũng giúp họ hiểu được những lựa chọn khác nhau mà các bên liên quan đã đưa ra. Khách mời, và thành thật mà nói, các mối quan hệ riêng tư của người nổi tiếng luôn bị soi mói, điều này khá khó khăn. Những gì chúng ta đang thảo luận hôm nay đều là thông tin có sẵn trên mạng và không đại diện cho toàn bộ sự thật. Người dẫn chương trình, đúng vậy, cần phải nhấn mạnh rằng tất cả các cuộc thảo luận đều dựa trên các báo cáo, tin đồn và thông tin trên mạng xã hội được công khai, chứ không phải là tuyên bố chính thức từ các bên liên quan. Chúng ta chỉ đang cố gắng phân tích một khả năng ở đây, và điều đó không có nghĩa là đây là toàn bộ sự thật. Bất kể mối quan hệ của họ phát triển như thế nào, chúng ta đều tôn trọng sự lựa chọn cá nhân và quyền riêng tư của họ. Thứ nhất, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không hoàn toàn cắt đứt quan hệ sau khi ly hôn, vẫn duy trì một số liên hệ chung do con cái và công việc trước đây. Thứ hai, có những dấu hiệu cho thấy sự tương tác hòa thuận giữa họ trên các phương diện chuyên môn, xã hội và cá nhân, nhưng thái độ của họ lại khác nhau. Một người dường như nghiêng về hướng tiến lên một cách lý trí hơn, trong khi người kia dường như vẫn còn vương vấn tình cảm. Thứ ba, mối quan hệ của họ thể hiện một trạng thái hậu ly hôn vẫn còn gắn kết chặt chẽ, không phải là sự chia lìa hoàn toàn, cũng không phải là sự hòa giải, mà là một hình thức cùng tồn tại phức tạp nhưng đầy phẩm giá. Bạn nghĩ gì về điều này? Hãy để lại bình luận dưới video này nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào video sau.